từ giờ đã không cần mình rồi thì mình cũng không ở căn nhà này nữa. Thế con lấy túi mình đi đâu? Anh ấy đã có người khác rồi bố ạ. Hả? Sao nó lại như thế? Bây giờ là con cứ ở nhà với bố đi, để hôm nào bố đi điều tra xem đã. Bố làm sao đấy? Con cứ đánh đổi đi, có gì hôm nay với bố hỏi thêm được. Từ giờ đã không cần mình rồi thì mình cũng không ở căn nhà này nữa. Bây giờ anh ấy đã lấy cô gái khác rồi thì mình cũng không ở đây làm gì nữa. Chắc là mình gấp quần áo rồi mình bảo bố rồi mình đi thôi.
đi chắc mình phải dọn dẹp nhà cửa cho sạch sẽ đã. Mà từ sáng giờ cũng không thấy bố, không biết là bố đi làm gì. Dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ, tí bố về xong rồi mình nói chuyện với bố xong là đi thôi. Rồi quần áo cũng gấp đầy đủ cho vào túi rồi. Dọn tí nhà cho sạch sẽ. Tối qua gió to quá, thổi lá cây rơi hết xuống vào nhà rồi. Gió còn lật cái chỗ lá này lật lên nữa. Căn nhà này thì có rất nhiều kỷ niệm đối với mình. Mà giờ anh ấy đã đi với người phụ nữ khác, đã lấy người khác thì mình cũng không nên ở lại đây nữa. Chắc là mình phải đi một nơi thật xa. Rồi anh ấy không biết là chắc là mình đi thì anh ấy sẽ quay về ở đây. Nếu mà mình ở lại đây thì chắc là anh ấy không quay về nhà nữa. Nên là chắc là mình phải đi thật xa để anh ấy không nhìn thấy mình. Mà giờ anh ấy đã có người khác rồi thì mình cũng không nên ở lại đây. Mình sẽ đi để anh ấy quay về đây ở với bố, để chăm sóc cho bố sẽ tốt hơn. Vì mình ở đây thì bố cũng có tuổi rồi, sợ những lúc ốm đau thì mình cũng không biết làm thế nào. Để anh ấy quay về ở với bố, chăm sóc bố, chắc là bố sẽ vui hơn.
Ôi trời này nóng thật đấy. Điện mấy cây này là mai sửa lại cái cầu này chắc đủ. Còn một cây nữa chưa xuống. Mai thứ với lại kéo cái cây kia. Trời này nóng thật đấy. Hôm qua đứa con dâu là bố bảo không cho đi sang bên đấy. Nó bảo với công an nó cho địa chỉ nó sang bên đấy. Nó đi xong quay về thì hỏi nó cũng không thấy nói cái gì. Và thấy nó nghĩ thế nào. Nó nghĩ thế nào. Hỏi cũng không thấy nói. Mà nó lại không biết có gặp đứa con mình hay là không gặp. Cũng không thấy nói. Vậy từ hôm qua con dâu về, mình hỏi chả thấy con dâu nói cái gì. Nhưng mà mình cũng thấy lo. Không biết nó có xảy ra cái chuyện gì không. Và hỏi ra thấy con dâu là thấy nó khác tính một tí, nó không như ngày thường, nó vui vẻ. Quay về thấy nó lại thấy mình, thấy nó lại buồn thêm. Mà biết nó có đi, nó có gặp hay là không gặp, hay là nó có xảy ra chuyện gì không. Và hỏi đức con dâu cũng không thấy nói. Thôi là thế mình về vác cây về, mình hỏi con dâu lại xem nào. Nó có chuyện gì hay là có không gặp. Hay là nó đi mò thì nó bị lộ. Hay là thế nào cũng không thấy nói. Thôi thì mình đi vác cây về mình hỏi xem. Sao mà bố đi đâu lâu thế mà chưa về. Đợi mãi bố về thì mình nói với bố một câu rồi mình còn kịp đi bắt xe. Mình thì đi nơi khác để sinh sống. Rồi bố chưa về mình cũng không thể đi được. Vì nếu mà mình đi mình không bảo bố một câu thì bố về không thấy, không biết mình đi đâu thì bố lại lo lắng.
Mà đợi này thì không biết bao giờ bố mới về nữa. Sợ tí muộn không kịp xem đó. Bác được 2 cây rồi. Nhưng trời nóng quá. Bây giờ về nhà uống nước ạ. Uống nước xong tí là bác lại đi bắt thêm 2 cây nữa. Bố về rồi à? Vâng. Thế con lấy túi để đi đâu? Con định quần áo, con định đi. Thôi bố đi ra còn trên ngồi, con có chuyện nói với bố. Vâng. Thì con chuẩn bị cái túi để đi đâu? Con đựng quần áo của con ấy. Con định đi nơi khác để sống bố ạ. Bây giờ con cũng không muốn ở đây nữa. Thế thì con đi là sao bỏ được một mình bố khác ở cái nhà này? Mấy nữa con đi rồi chắc là anh Tư sẽ quay về đây ở với bố. Thì bây giờ anh ấy đã có người khác rồi bố ạ. Anh Ơ? Sao nó lại như thế? Con? anh ấy đang ở với một cô gái, đang ở một căn nhà ở trên núi rồi bố ạ. Thì con cũng không định nói cho bố đâu, sợ bố buồn, nhưng mà bây giờ chuyện đã thế này rồi thì con cũng nói cho bố biết, rồi con sẽ đi chỗ khác để sống. Chứ bây giờ anh ấy không về đây, anh ấy không lấy con nữa thì lấy người khác thì con cũng không thể ở đây với bố được. Thôi con ạ. Bây giờ đấy nếu có chuyện nó xảy ra như thế là đấy để nơi mai đấy bố cũng đề nghị công an nó giải quyết thôi. Con là bây giờ con không đi nữa. Bây giờ đi thì bỏ mình bố ở đây ở nhà thì bố cũng buồn lắm. Bố cũng già nữa, đôi lúc sợ ốm yếu ấy, thế là không ai coi bố nữa. Tốt nhất là con không đi nữa con ạ. Con cũng nghĩ như thế, nhưng mà bây giờ anh ấy làm như thế thì con cũng không thể nào mà ở đây được. Hồi trước thì con cũng lên kia thì con bảo anh ấy về để nói chuyện rõ ràng với bố, nhưng mà anh ấy còn không trả lời con một câu nào. Anh ấy còn không thèm nói chuyện với con nữa. Anh ấy không về đâu bố ạ. Thế thì của con hôm đấy con đi sang bên đấy là con cũng gặp à? Vâng, con gặp đúng là anh đấy rồi, không phải là ai khác đâu. Hôm trước thì công an nói thì con cũng không tin, nhưng mà con đã đi gặp tận mắt thấy như thế rồi thì bây giờ thì con chắc là con phải đi thôi bố ạ. Con ạ, con không đi nữa. Con đi là bỏ một mình bố khác ở cái nhà này, còn bố còn hộ bố chăn lợn nữa, chăn gà nữa. Bố một mình là cũng không chăn được mấy đâu, gà nữa rồi. Thế là tất nhiên là con không đi nữa con ạ. Đi là bỏ một mình bố ở đây thì bố cũng buồn lắm. Không biết làm thế nào được. Sao đứa con Tư mình sao nó lại như thế nhỉ? Chứ nó ở nhà nó hiền lành tốt thế này. Nếu bố biết như thế thì trước như thế thì hai bố con mình không cho nó đi học nữa. Nó đi học là hóa ra là nó lại xảy ra chuyện này chuyện nọ chuyện kia, nó phức tạp lắm. Con cũng không ngờ là anh ấy lại thay đổi như thế. Chắc là anh ấy ghét con, không muốn ở với con nên là anh ấy mới bỏ đi như thế đấy bố ạ.
nếu mà con đi con không ở lại đây nữa thì chắc chắn là anh ấy sẽ quay về ở với bố, chăm sóc bố thôi. Thôi con ạ, bây giờ con cứ từ từ đã. Con đừng vội mà bảo xếp quần áo đi đâu. Bây giờ cứ từ từ đấy để cho bố giải quyết đã. Không là như thế nào thì mới tính là như tính sao thôi con ạ. Như con lúc đùng đùng đi như thế thì bố cũng thấy lo lắm mà cũng xót ruột lắm. Để cho bố một mình bố các ở thế này thì bố cũng buồn lắm. Và con ấy cứ việc gì, chuyện gì xảy ra ấy thì con cứ bình tĩnh lại đi, từ từ đi, để cho mai bố sẽ tìm người bố giải quyết để cho nó rõ ràng đi. Không thì như thế là không được đâu. Bố ạ, con đã tận mắt chứng kiến rồi, con đã nhìn thấy rồi. Rõ ràng là anh ấy đang ở với cô gái khác. Con hỏi nói chuyện với anh ấy không nói chuyện với con. Con bảo là anh ấy theo con về để nói mọi chuyện rõ ràng với bố. Anh ấy cũng không về. Mà cô gái kia hỏi anh ấy có phải là chồng của cô gái đấy không thì anh ấy lại gật đầu. Con hỏi là con có phải là vợ của anh ấy không thì anh ấy cũng không nói rằng gì hết. Anh ấy không nói chuyện với con. Con hỏi gì anh ấy cũng không thưa. Con nghĩ là chắc là anh ấy ghét con lắm nên là anh ấy mới làm như thế rồi bố ạ. Rồi con ạ, trước kia ở nhà thế nó hiền lành lắm mà, nó chịu khó chăm làm lắm mà, thế là cũng thương con lắm mà. Nhưng mà bây giờ nó đi nó lại sao nó lại như thế, hay là nó hiểu lầm cái gì nữa không con ạ? Con cũng không biết nữa nhưng mà con con đi đến tận đây con hỏi nhưng mà anh ấy cũng không quay về. Thì con nghĩ là chắc là anh ấy thực sự thích cô gái đấy nên là anh ấy mới ở với cô gái đấy ở trên cái núi như thế. Mà cái khu đấy thì có mỗi một cái nhà thôi, toàn là đồi nhưng mà anh ấy lại ở đấy sống với cô gái đấy. Chắc là anh ấy không dám về nói chuyện với bố vì sợ bố buồn ấy. Nên là anh ấy mới bỏ đi như thế, không nói chuyện, không liên lạc gì về với bố con mình. Mà để cho bố con mình tìm kiếm rất là lâu thế này. Đấy bố cũng tưởng là nó đi học hay là đi chơi với các bạn thôi, cho nên là đấy cho mỗi một từ cho thời gian, tức là hai bố con mình tìm kiếm lâu thế này, bây giờ nó lại xảy ra chuyện như thế này thì để cho mai bố con cứ không vội đi đâu, để mai bố điều tra xem nó cho nó có rõ không, rõ đúng sự thật như thế thì bố các tìm người để giải quyết con ạ. Bây giờ chưa giải quyết được các thứ thì con cũng chưa vội đi đâu. Bây giờ giải quyết thì cũng không giải quyết được thế nào đâu bố ạ. Thì bây giờ anh ấy đã thích cô gái đấy rồi. Thì nếu mà con đi thì anh ấy sẽ quay về và lấy cô gái đấy về đây ở chăm sóc với bố. Như thế thì cũng tốt thôi. Con sẽ đi dẫn ra một nơi khác để sinh sống. Thôi con ạ, thế là nếu con từ ấy nó lấy cái đứa kia về bố cũng không nhận đâu, bố lấy về bố đuổi đi đấy, bố không dùng đâu, bố dùng mỗi một người có cái mỗi một người con thôi, còn đi lấy linh tinh về là bố đuổi đấy, bố không dùng đâu. Nhưng mà đấy là người mà anh ấy thích rồi bố ạ. Nên là nếu mà anh ấy mà đưa về á thì nếu mà cô gái đấy tốt thì bố cứ chấp nhận đi. Thì bây giờ con thì con cũng nói hết lời thì anh ấy cũng không về. Thì chắc hẳn là anh ấy thích cô gái đấy lắm đấy. Thôi thì nếu nó về đây thì nó đi rồi lấy về đây thì là để bố cũng không chấp nhận đâu, bố cũng không dùng, bố đuổi đấy. Nếu con nói như thế đấy là nếu đứa con gái đấy nếu nó sống tốt chuẩn đấy là nó không không đến lượt con của mình đâu, nó sống người nó không nên nó sống linh tinh nó mới làm như thế thôi. Bây giờ là con cứ ở nhà với bố đi, để hôm nào bố đi điều tra xem đã có phải đúng như thế không thì bố mới gọi cả đứa con Tư nữa thì về xong bố mới giải quyết. Không thì như thế này là không được đâu, rồi cho nó cho con hai bố con mình đấy cho nó đi học, lo tiền nong cho nó đi học, học nó lại đi thế nọ thế kia linh tinh thế này thì không được đâu. Mai về bố sẽ
đi điều tra xem, anh em xem đúng là sự thật như thế thì bố sẽ gọi về, bố giải quyết. Thế là con không phải đi đâu con ạ. Thôi bố ạ, bố không cần phải đi đâu. Trước con cũng bảo anh ấy về để giải thích với bố, nhưng mà anh ấy không về. Bây giờ bố không cần phải giữ con lại đâu. Chắc là con đi thôi. Thôi con ạ, bây giờ bắt xe. con cũng không đi nữa, ở lại với bố thôi. Hai bố con ở lại đến hôm nào bố sẽ điều tra xem nếu đúng như thế thì bố sẽ giải quyết cho. Bây Thôi giờ con con không phải đi đâu. mọi chuyện nó như thế này thì con đã quyết định rồi. Con sẽ ra đi, con không ở lại đây nữa. Nên là bố ở lại thì bố giữ gìn sức khỏe. Mấy nữa con đi rồi thì chắc chắn là anh ấy sẽ quay về thôi. Cho con đi nhé. Bố không muốn cho con đi nữa. Bố làm sao đấy? Bố lại thế nào nhỉ? Không biết thế nào. Bố ngồi nghỉ đi. Thế, thế nào? Chắc là bố đi làm việc mệt quá. Mấy nữa bố ở nhà thì bố làm việc ít thôi. Nhưng đi làm mấy việc Bố nặng cũng nhọc không ấy. làm việc nặng mấy đâu. Và không biết thế nào hết. Lại đào hết. Con ạ, con không phải đi đâu. Con cứ ngồi đây đi. Đấy, cái việc đấy là cũng chắc cũng không phải sự thật đâu. Đấy, con cứ nghe lời của bố đi. Nếu nào bố tìm thấy mò thấy bố sẽ nó phải sự thật, nó phải có chuyện rõ ràng thì bố chắc biết cách giải quyết. Mà bây giờ cũng không biết giải quyết thế nào nữa bố ạ. Vì con đã đi khuyên anh ấy về rồi, anh ấy cũng không về. Mà bố thấy đỡ không? Hay là để con gọi bác sĩ về khám cho bố nhé? Con không gọi nữa con ạ. Bây giờ bố thấy đỡ đỡ một tí rồi. Chắc là trời nắng hoặc là bố đi làm việc mệt nữa. Thế thì cái hôm đấy con đi là cái chuyện đấy thì con mò mò đi là gặp nó chuyện như thế nào? Con cũng không biết nói thế nào nữa. Con đi nói chuyện thì anh ấy cứ đứng im một chỗ, không, mắt anh ấy không dám nhìn vào mắt con bố ạ. Chắc là anh Thế ấy à? ngại xấu hổ hay sao ấy. Không, Mà con hỏi gì cũng không thưa nữa. sao nó lại tính nó lại như thế nhỉ? Vâng, anh ấy thay đổi lắm rồi. Cả cô gái kia thì lại cứ cản không cho con đến gần anh ấy. Con đi kéo tay anh ấy về, cô gái kia lại giật tay con ra không cho con đến gần anh ấy đâu bố ạ. Thế thì ở đấy ở đấy đi xa không? Cái đường cái xa không? Cái nhà đấy? Cũng đi, mình từ đây đi thì cũng xa đấy, nhưng mà cái đường lên trên đấy, rẽ lên trên đấy thì cũng đi một đoạn thôi bố ạ. Mà nó lên dốc đấy. À, Đấy toàn là đồi cây thôi, không có nhà, xung quanh không có nhà, không có gì hết. Ở đấy hoang vắng lắm. thế à, tự ở trên đồi núi rồi à? Vâng, nó ở trên cái nhà đấy, ở trên cái núi đấy. À, Vắng lắm, không có người đi lại mấy đâu. làm Còn sao mà cái đứa con gái đấy làm sao nó khác làm nhà ở trên đồi núi đấy nhỉ? con cũng không biết được nữa. Cái hôm đấy con đi gặp thì mọi chuyện xảy ra như thế thì con cũng tức quá. Con chỉ bảo anh ấy về, anh ấy không về nên là con cũng không hỏi cái gì hết nữa. Con cũng nhìn xung quanh cũng không thấy có nhà ai đâu bố ạ. Đấy có mỗi một cái nhà đấy thôi. Mà sao đứa con Tư nó lại biết đường lên đấy hay là nó thế nào? Con có được hỏi không? Không, con không hỏi được. Nhưng mà chắc là anh ấy gặp cô gái đấy ấy. Chắc là hai người thích nhau. Chắc là anh ấy cũng thích cô gái đấy nên là anh ấy mới theo cô gái đấy để sống ở đấy thôi. Chứ không tự nhiên anh ấy lại biết cái chỗ đấy đâu. Chắc là hai người thích nhau mới dẫn nhau đi ở căn nhà đấy thôi. Con nói như thế thì bố cũng thấy cảm tưởng thế nào đấy, nó thấy là lạ ấy. Nhưng mà cái lúc con lên đấy thế là con gặp con Tư đấy, thế là nó nói chuyện với con gái kia, nó có nói chuyện không? Anh ấy hình như là anh ấy cũng không nói chuyện đâu bố ạ. À, Cô gái đấy hỏi bảo là anh có phải là chồng của em không, thì con chỉ thấy anh ấy gật đầu thôi. thế á? Con chỉ thấy anh ấy gật gật. Nhưng mà bây giờ bố nói thì con cũng thấy lạ là ánh mắt của anh ấy không nhìn vào con. Thường thường thì nếu mà anh ấy
làm như thế thì anh ấy cũng phải nói với con một câu chứ. Con hỏi như thế thì anh ấy cũng phải thưa con một câu. Anh ấy không hỏi con, không trả lời con một câu nào hết. Và hay là nó có hiện tượng như thế nào nhỉ? Cho nên bố thì mấy hôm nay bố là thấy khác hẳn. Con Bố cũng cảm không thấy biết lo nữa. lo như kiểu gì ấy, nó khác ấy. Thôi con ạ, bây giờ là con cứ ở đây với bố đi. Đấy, như bố nghĩ như cái kiểu nào như nó khác khác ấy. Hay là có cái gì ám ấy. Thì tôi là đấy, hôm nào con bố đi sang bên mò sang bên đấy bố để xem xét xem đã. Thế thì hôm nào bố thử đi sang đấy để nói chuyện với anh ấy xem. Và Bố đi nói chuyện chắc là anh ấy nói chuyện với bố để bố thử khuyên anh ấy xem anh ấy có về không. và Chứ con đi gặp rồi con nói chuyện với anh ấy rồi anh ấy không về. sao nó lại như thế được. Bố đang nghĩ thế là hay là có cái chuyện gì, cái việc gì nó ấm như thế nào thì nó mới như thế đâu. Không thì nó không bao giờ nó như thế đâu. Con cũng không biết được. Lúc con đi thì con cũng không để ý. Mà con nghĩ là chắc là do anh ấy làm như thế với con ấy. Thì anh ấy cảm thấy ngại, xong là xấu hổ với con. Nên là anh ấy không nói chuyện với con, không dám đối diện với con thôi. Con hỏi gì anh ấy cũng không thưa. Nếu mà hôm nào bố thử đi xem, hỏi anh ấy xem anh ấy trả lời như thế nào. Mà anh ấy lại đi ở với cô gái đấy sống bao nhiêu lâu thế này mà không gọi về cho bố con mình một cuộc điện thoại. Thì bố con vất vả đi tìm anh ấy bao nhiêu lâu nay. Hôm nọ con đi con cũng nói như thế rồi nhưng mà anh ấy cũng không nói với con một câu chứ. Vâng, nên như thế là con cứ bình tĩnh đi con ạ. Để hôm nào bố đi xuống sang bên đấy xem đã. Có phải chuyện như thế, có phải thực tế như thế không? Thì bố sẽ hỏi xem đã. Đứa con Tư sao nó lại làm như thế này. Để cho bố con mình hai bố con mình tìm kiếm này, xong lại một thời gian lại mất ổn định tư tưởng làm ăn này. Các thứ lúc nào cũng nghĩ về con. Tại sao mà đấy điện cũng không liên lạc được. Là không biết như thế nào. Bây giờ mới lại xảy ra cái chuyện nó như thế. Thì hôm nào bố đi xuống sang bên đấy bố sẽ hỏi nó rõ tử tế xem nó nguyên nhân nó ra như thế nào được. Vâng. Nếu mà hôm nào bố đi lên, bố đi ra đấy thì bố hỏi xem anh ấy tại sao lại đối xử với bố con mình như thế. Mà nếu mà anh ấy thực sự thích cô gái đấy thì con sẽ rời đi, con sẽ không ở đây nữa. Bố cứ đi hỏi anh ấy trước đã. Bây giờ thì con sẽ tạm thời ở đây với bố để con chờ xem bố đi hỏi xem anh ấy trả lời như thế nào. Vâng, thế thôi là con ạ. Bây giờ con cứ không đi nữa, cứ ở đây. Xong là để hôm nào bố đi bố hỏi xem nó nguyên nhân nó như thế nào. Để hỏi cả đứa con Tư nữa. Là tại sao ấy con đi học cho con mới đi học. Cả hai bố con cũng lo tiền nong cho con đi học. Sao con lại đi nó lại xảy ra chuyện này thế nào thế kia. Thì bố sẽ hỏi cả cái đứa cháu gái kia nữa. Xem nó nguyên nhân nó như thế nào. Hay là chúng mày gặp nhau ở đâu. Hay là chúng mày làm cái gì. Thì phải nói rõ ràng đi. Con cũng mong là bố đi hỏi cho rõ ràng vào. Nhưng mà con nghĩ là chắc là anh ấy đi học, đi gặp cái cô gái đấy ở dưới kia, hay là hai người đi học cùng nhau nên là có tình cảm với nhau nên mới bỏ về để cùng nhau như thế. Con cũng muốn hỏi anh ấy rõ ràng lắm nhưng mà con hỏi anh ấy cũng không nói đâu. Thì bố thử đi hỏi xem như thế nào. Như con nói thế này cũng đúng ấy. Vì bố cũng nghĩ là tại sao mà hai bố con mình lo tiền nong các thứ cho nó đi học. Xong thời gian sau nó lại bảo nhà trường là báo lại bảo không thấy. Thì nguyên nhân là không biết là thế nào. Hay là cái đứa đấy là đi gặp đường. Hay là đi học bạn bè cùng trường. Xong nó lại thế nào nó lại rủ nhau về cho nó mới lại bỏ cả học như kiểu này. Mà con nghĩ là chắc là anh ấy đã có tình cảm với cô gái này từ rất lâu rồi. Nhưng mà bố con mình không biết thôi bố ạ.
Vì hôm trước thì cô gái này có vào đến tận nhà mình. Chắc là cô gái này còn thăm dò bố con mình rồi nhưng mà mình cũng không biết thôi. Cô gái này còn biết lấy cả thảo dược nữa cơ. À, Con nghĩ là chắc hai người họ chắc là quen nhau lâu rồi. không, bố nghĩ là đấy chắc cũng không lâu đâu. Tức là chắc là thời gian này đi học nó mới xảy ra cái chuyện này đâu. Nếu không đi học thì nó không xảy ra cái chuyện này đâu. Nhưng mà cái đứa đấy là cái đứa hôm nọ về lấy thảo dược ở đây á, bảo đau chân đấy á. Vâng, đứa đấy đấy. Yeah. Chính là cô gái đấy đây. Nhưng mà cô gái đấy bảo là biết lấy thuốc thảo dược. Chồng con thì đi học ở dưới thành phố thì làm sao mà lại gặp nhau, lại ở với nhau. Đấy, bố Con cũng cứ- nghi như thế. Vậy cái đứa này sao nó lại ở quê cơ mà, nó lại đi lên rừng núi lấy thảo dược cơ Vâng. mà. Sao đứa con mình thì Tư thì nó là học ở thành phố cơ mà, sao nó lại gặp nhau như thế? Hay là họ quen nhau từ lâu rồi. Chắc là quen nhau từ lúc anh ấy chưa lấy con cơ. Chắc là bây giờ lại gặp nhau nên là mới ở với nhau như thế thôi. Bây giờ con cứ bình tĩnh đi. Các chuyện gì xảy ra đấy thì nên là bố sẽ giải quyết cho. Bây giờ con cứ lấy đồ về nhà cất đi. Vâng, thế thì con ở lại với bố để lúc nào mà bố đi hỏi anh ấy có câu trả lời rõ ràng. Nếu mà anh ấy thực sự lấy cô gái đấy thì con sẽ ra đi. Con sẽ không ở lại đây đâu. Con cứ cất đồ đi, có gì hôm nay bố hỏi em thì sẽ giải quyết cho. Vâng, Con không lo nữa đâu. thế con lấy đồ vào nhà cất. Bây giờ sao cho đứa con mình đi học sao nó lại xảy ra chuyện như thế này? Mẹ biết thế trước kia mình không cho đi học đấy, cho nó ở nhà nó đi theo công trình. Bây giờ nó đi nó làm thế này thì bây giờ mình cũng không có mặt mũi nào ở với con dâu và cũng không có mặt mũi nào nói chuyện với con dâu nữa. Mình cũng thấy thương đứa con dâu lắm. Con dâu lại hiền nữa, lại chịu khó làm nữa. Nó lại chuyên cha lại bố ốm đau rồi thế kia thì nó lại chăm sóc bố nữa. Cũng rất thương đứa con dâu ấy. Như con dâu người khác nó không làm như thế đâu, mà con dâu này hiền nó làm như thế. Bây giờ con mình nó xảy ra chỉ chẳng ở thế kia thì nó bỏ đi rồi ngày mai là không biết có đứa nào bằng cái đứa này đâu. Cái đứa này là giỏi lắm và người rất hiền và nói chuyện rất kính nể lắm. Mình cũng thấy thương đứa con dâu này. Không, thì như thế thì cứ để mấy hôm tôi đi xem là nếu không được thì bắt đứa con mình phải về đấy. Cái đứa kia mình không lấy đâu, phải bắt nó bỏ đi đấy, không cho làm xảy ra nó thế kia đâu, bỏ con dâu của mình đâu. Con dâu mình lại tính hiền tốt nữa, làm việc chịu khó nữa. Bố của ở nhà còn đi chặt chuối các thứ, hồ nuôi cá này, nuôi lợn này, nuôi gà cho bố này. Nó chịu khó lắm. Bây giờ nó bảo bỏ đi thì này thì nó đi nó bằng lang thang rồi. Rất thương con dâu lắm. Một mình nó đi nó lang thang chỗ nọ sang chỗ nọ chỗ kia, nó cũng vất vả lắm. Số phận nó cũng vất đấy, đấy con dâu đấy. Tại con của mình, con Tư mình. Mình biết thế mình không cho đi học. Sao mình không biết thế?